Đêm ấy, biển như cuộn trào. Giữa màn đêm sâu thẳm, một ánh sáng lạ bất ngờ lóe lên ngoài khơi. Từ trong sóng đen cuộn xiết, một quả trứng lớn trồi lên, chậm rãi nổi giữa biển. Vỏ trứng sần sùi, nhưng ngũ sắc bên trong lại rực rỡ như ngọc quý, luân chuyển không ngừng. Cách đó không xa, trong căn lều nhỏ ven biển, một cụ già giật mình tỉnh giấc, linh cảm có điều bất thường vừa xảy ra. Cụ thắp đèn dầu, khoác áo cũ, rồi chậm rãi bước ra bãi cát, ánh mắt dò xét màn đêm phía trước. Nhìn ra ngoài khơi, cụ thấy ánh sáng kia vẫn còn đó, lập lòe giữa sóng. Cụ già sống một mình đã lâu, không vợ con, họ hàng, biển cả chính là người bạn thân nhất của cụ. Sáng hôm ấy, khi cụ đang thả lưới, gió bỗng đổi chiều, những con sóng bắt đầu vỗ mạnh hơn. Mây đen kéo tới rất nhanh, mặt biển đang yên ả bỗng trở nên dữ dội, báo hiệu một cơn giông lạ. Cụ vội vã thu lưới, kéo từng sợi dây ướt nặng, rồi chạy vào lều để tránh bão. Trước mặt cụ, biển cả vang lên một tiếng gầm trầm đục, nặng nề như đá va vào đá. Mặt nước xoáy tròn, bọt trắng cuộn lên, như thể có một sinh vật khổng lồ đang trỗi dậy từ đáy sâu. Giữa cơn giông, một con dao long khổng lồ trồi lên mặt nước, hơi thở của nó nặng nhọc, ánh mắt đầy đau đớn. Nó chậm chạp bò lên bãi cát, dừng lại ngay trước căn lều nhỏ của cụ già, khiến đất cát rung chuyển. Dao long gầm lên một tiếng dài, dốc hết sức lực, chuẩn bị cho khoảnh khắc cuối cùng. Trước ánh mắt kinh hãi của cụ già, dao long sinh ra một quả trứng khổng lồ, nặng nề rơi xuống bãi cát. Quả trứng phát ra ánh sáng năm màu rực rỡ, soi sáng cả vùng bờ biển đang mờ mịt trong mưa gió. Dao long quay đầu nhìn cụ già thật lâu, ánh mắt như muốn gửi gắm sinh mệnh cuối cùng của mình. Rồi thân hình khổng lồ ấy từ từ chìm xuống, tan biến vào biển sâu, để lại sự tĩnh lặng nặng nề. Cụ già bước lại gần quả trứng, tay cụ run run, vừa sợ hãi, vừa dâng lên một cảm giác thương xót. Cơn giông lạ dần tan, bầu trời hé sáng, như thể có một sức mạnh vô hình đang quan sát mọi việc. Mặt biển bỗng tách ra, từ làn nước sâu, một thần rùa vàng khổng lồ chậm rãi trồi lên. Trước uy nghiêm của linh vật cổ xưa, cụ già quỳ sụp xuống, đầu cúi thấp, không dám ngẩng lên. Thần Kim Quy nhìn quả trứng hồi lâu, ánh mắt trầm tĩnh, như đã biết trước số mệnh của nó. Đây là giọt máu cuối cùng của Long Quân. Từ nay, ngươi hãy trông coi nó. Con chỉ là kẻ nghèo khó, sức mọn thân già, e rằng không gánh nổi việc lớn. Khi hiểm nguy đến gần, hãy để móng này gần vào tai. Nó sẽ giúp người qua khỏi kiếp nạn. Móng rùa ánh lên sắc vàng cổ xưa, lạnh trong tay, nhưng mang theo sức mạnh khó lường. Thần Kim Quy chậm rãi lặn xuống biển, sóng nước khép lại, để bờ cát trở về yên tĩnh. Cụ già nhận lấy móng rùa, rồi đứng chắn trước quả trứng, như một bản năng bảo vệ trỗi dậy. Từ đó, cụ già dựng rào, che chắn quanh quả trứng, cẩn thận như giữ một sinh linh sống. Nhưng tin đồn về vật lạ nhanh chóng lan xa. Những kẻ tham lam bắt đầu kéo tới bờ biển. Lão già, đưa thứ đó ra đây. Không đời nào. Đây là linh khí của đất trời, các ngươi không thể chạm vào. Không cần nghe thêm lời thừa, bọn chúng lao về phía quả trứng, ánh mắt đầy tham vọng. Trong giây lát nguy cấp, cụ nhớ đến lời dặn của thần rùa, vội lấy móng rùa trong người đặt lên gần tai. Ánh sáng vàng bùng lên xung quanh cụ già, gió lốc xoáy mạnh, cát đá tung lên mù mịt. Trước mắt bọn người, cụ già hóa thành một con hổ trắng khổng lồ, uy nghi và hung dữ.
Hổ trắng bước lên một bước, mặt đất rung chuyển, nó gầm lên một tiếng, hơi thở nặng như sấm. Bọn cướp nhìn thấy tưởng thần linh xuất hiện, hoảng loạn bỏ chạy, không dám ngoái đầu nhìn lại. Ánh phép dần tan, hổ trắng biến mất, trở lại thành cụ già. Cụ ngã quỵ xuống, nhưng ánh mắt vẫn hướng về quả trứng. Quả trứng rung nhẹ, như đáp lại tấm lòng bảo vệ của cụ. Biết nguy hiểm chưa qua, để phòng bọn xấu lại đến, nên cụ quyết định giấu quả trứng kín đáo hơn. Trong bóng tối xa xa, những ánh mắt tham lam vẫn lặng lẽ rình rập, chờ đợi thời cơ để trả thù. Ngày qua ngày, quả trứng lớn lên nhanh chóng, vượt ngoài sức tưởng tượng, sự sống bên trong dần hình thành. Vỏ trứng của Long Quân dần cứng lại, lớp ngoài sần sùi như đá núi hình thành từ lòng đất. Cụ già dựng cọc, lấy vải buộc vào, che chắn cẩn thận, chăm sóc quả trứng như chăm chính đứa con ruột. Vài ngày sau, đám người xấu lúc trước quay lại, lần này bọn chúng đông và hung hãn hơn. Lần này đốt luôn cái lều, xem nó còn trốn được không. Lửa bùng lên dữ dội, nuốt lấy căn lều gỗ chỉ trong chớp mắt. Cụ già hoảng hốt ôm lấy quả trứng, nhưng quả trứng nặng như một tảng đá lớn. Cụ kéo, rồi lại kéo, mà trứng vẫn không nhúc nhích. Ngay lúc cụ gần như tuyệt vọng, quả trứng bỗng phát sáng mạnh hơn bao giờ hết. Ánh sáng lan rộng khắp bãi cát, mặt đất dưới chân rung lên dữ dội, rồi chậm rãi tách ra, mở thành một cửa hang sâu. Không còn lựa chọn nào khác, cụ già ôm chặt móng rùa, vội chui vào hang để tránh lửa và tránh kẻ xấu. Bên ngoài, tiếng lửa cháy và tiếng người la hét vang lên hỗn loạn. Bên trong hang, không khí lạnh buốt và tĩnh lặng đến rợn người. Sức lực cạn dần, cụ tựa lưng vào vách đá thô ráp. Giữa bóng tối và mệt mỏi, đôi mắt cụ khép lại, cụ thiếp đi lúc nào không hay. Ngay khi cụ chìm vào giấc ngủ, bên ngoài hang, quả trứng bắt đầu rung chuyển mạnh, phát ra những tiếng nứt khẽ. Từ những vết nứt ấy, một luồng sáng trắng dịu dàng tràn ra, xua tan bóng tối quanh nó. Từ trong quả trứng vỡ, một cô gái xinh đẹp bước ra, ánh mắt trong veo và bình thản lạ thường. Ông ơi, ông ơi. Ồ, con là ai? Sao con lại ở đây? Con sinh ra từ quả trứng. Chính ông là người đã chăm sóc con. Họ bước ra khỏi hang, trước mắt chỉ còn tro tàn của căn lều cũ, nhưng biển đã yên và người xấu đã rút đi. Cô gái đặt tay xuống đất, hơi nóng tan dần, cát nguội lại, như chưa từng có ngọn lửa nào ở đây. Những nơi cô đi qua, cây cối mọc xanh hơn, gió nhẹ hơn, chim chóc dần bay về. Từ lòng đất khô cằn, dòng nước mát lành rỉ ra, rồi chảy thành con suối nhỏ trong vắt. Cụ ơi, chuyện gì đã xảy ra ở đây vậy? Sao đất trời đổi khác thế này? Có phép màu đã xảy ra để cứu lấy mảnh đất này. Cụ già còn lúng túng, nhưng cô gái bước ra trước, gương mặt điềm tĩnh và không chút sợ hãi. Cô chỉ cho dân những cây thuốc trong rừng, dạy cách hái, cách dùng, không giấu giếm điều gì. Người bệnh dần khỏe lại, nỗi nghi ngờ tan đi, thay vào đó là sự tin tưởng và kính trọng. Sự sống nơi đây đâm chồi, nảy lộc, người dân nơi khác đến an cư, lạc nghiệp. Con có muốn ở lại nơi này với cha không? Con ở đâu cũng được, miễn là nơi đó không còn điều xấu. Nhưng sâu trong rừng, những ánh mắt tham tàn khác đã bắt đầu để ý đến vùng đất này. Một ngày kia, bọn thổ phỉ tràn vào làng, trói người, cướp của, gieo hoảng loạn khắp nơi. Chạy đi con, đừng để chúng bắt được. Không, con không thể bỏ mặc mọi người. Ôi ơi, bắt lấy nó. Con bé đã biết chỗ giấu báu vật.
Cô gái đứng giữa bãi cát, nhắm mắt lại, hít sâu một hơi, như lắng nghe nhịp thở của đất trời. Dưới chân cô, một vòng sáng 5 màu từ từ hiện lên, lan rộng ra xung quanh. Từ vòng sáng ấy, ngọn lửa thiêng bùng lên, dựng thành bức tường chặn đứng kẻ ác. Ôi trời ơi, nóng quá, cứu tôi! Lửa chỉ tấn công, đánh đuổi đám thổ phỉ. Cây cối và nhà cửa xung quanh vẫn nguyên vẹn. Dân làng được giải cứu, họ liền quỳ xuống hành lễ với cô gái để tỏ lòng biết ơn cứu mạng. Con có mệt không? Có đau ở đâu không? Con ổn, nhưng chuyện hôm nay chắc sẽ đến tai nhà vua. Quả nhiên không lâu sau, quân triều đình tìm đến, xin rước cô gái về kinh thành. Con đi, cha ở lại một mình bảo trọng. Cha quen cô độc rồi, con cứ đi, làm điều con phải làm. Cô gái bước lên thuyền rồng, vẫy chào tạm biệt cụ già. Thuyền rẽ sóng, chậm rãi rời bờ trong màn sương sớm. Thần Kim Quy hiện lên. Thiên mệnh đã trọn. Xin thần nhận lại vật này. Cụ già hoàn trả móng rùa cho thần Kim Quy. Rồi cụ leo lên lưng thần, lặng lẽ theo thần rùa tan dần vào sóng biển. Từ nơi ấy, đất đá dâng lên thành 5 ngọn núi sừng sững, trải qua bao đời, người ta gọi nơi đó là Ngũ Hành Sơn.